Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta học bài số 3 là bài về where, ở đâu. Hai bài trước là bài how, làm như thế nào, when, what time là mấy giờ và khi nào. Bây giờ where là ở đâu. Ok, để mục đích làm gì? Chúng ta làm thành câu văn dài. Ok, câu văn dài. Tôi uống cà phê ở đâu đó bằng cách nào. Ok, và lúc mấy giờ hoặc là ngày nào. Đó, để làm câu văn dài là như vậy đó. Right. Bây giờ mình học bài hôm nay. Ok, let's say at home. At home, ở nhà. At school ở trường. At school, ở trường. At the supermarket. Mình đẩy chiếc xe này hả? Mình đẩy chiếc xe này. At the supermarket, right? At the. Mình có thể nói at the than at the. Okay, say at the supermarket. At the supermarket. Very good. At the zoo. At the zoo. Okay. Now again. At home. At home. At school. At school. At the supermarket. At the supermarket. At the zoo. At the zoo. Okay, zoo, sở thú. Very good. At the bookstore. At the bookstore. Okay. At the restaurant. At the restaurant. At the coffee shop. At the coffee shop. Very good. Đấy. Ôn lại ha. Ở nhà. At home. At home. Ở trường. At school. At school. Ở siêu thị. At the supermarket. At the supermarket. Ở sở thú. At the zoo. At the zoo. Ở nhà sách. At the bookstore. At the bookstore. Ở nhà hàng. At the restaurant. At the restaurant. Ở quán cà phê. At the coffee shop. At the coffee shop. Very good. Ok. Ở số 10 đường Lê Lợi. Ok. At 10 Lê Lôi Street. Ok. At 10 Lê Lôi Street. At 10 Lê Lôi Street. Very good. Right? Trên bàn. On the table. On the table. Trên mặt trăng. On the moon. On the moon. Very good. Trên bảng. On the board. On the board. Trên tường. On the wall. On the wall. Trên trần nhà. On the ceiling. On the ceiling. Very good. Trên sàn nhà. On the floor. On the floor. Very good. Okay. Trên TV. On television. On television. Ở trong nhà bếp. In the kitchen. In the kitchen. Okay. Nào ôn lại nha. At 10 Lê Lôi Street. At 10 Lê Lôi Street. On the table. On the table. On the moon. On the moon. On the board. On the board. On the wall. On the wall. On the ceiling. On the ceiling. On the floor. On the floor. Very good. Right. Bây giờ tới các đơn vị hành chánh này. Thiếu một chữ. In the kitchen. Right. In the kitchen. In the kitchen. Right. In Vietnam. Ở Việt Nam á. In Vietnam. In Vietnam là một quốc gia ở thành phố này. In Saigon. Saigon ở sau lưng tôi nữa. Saigon, right? In Saigon. In Saigon. Very good. Right. Ở quận 10. In District 10. Hồi nãy có cái gì số 10 đây nha. Số 10 đừng lên lợi. Bây giờ quận 9 đi. Bây giờ không có quận 9 nữa. Right. Quận mấy nha? Quận nhất đi. Right. In District 1. In District 1. Very good. Ok. Nhưng quận Tân Bình sẽ là Tân Bình District. Ok. District 1. Nhưng mà là Tân Bình District. Ok. In District 1. In District 1. In Tân Bình District. In Tân Bình District. Ok. District là quận hoặc huyện luôn anh chị nha. Right. Ok. Nào đến phường và xã. Ward. Ok. Ward là phường. Right. Ok. In Ward 9. Phường 9. Right. In Ward 9. In Ward 9. Xã. Ví dụ xã gì nhỉ? Xã Mỹ Hưng. Right. Mỹ từ gì tiếng Anh cho dễ đọc nhỉ? Xã Ba Ba. Ok. Right. In right. In mình này Tân Bình District thì bên này sẽ là Ba Ba Commune. Right. Commune. In Ba Ba Commune. In Ba Ba Commune. Right. Good. Ở làng thôn. Ok. Thôn làng. Ấp. Village. Ok. In a small village. Ở một cái ngôi làng nhỏ. Ok. In a small village.
in a small village. Okay, ôn lại, right. In Vietnam, in Vietnam, in Saigon, in Saigon, in District 1, in District 1, in Ward 9, in Ward 9, in Baba Commute, in Baba Commute, and in a small village, in a small village. Okay, that's all. Everything we learn about where today. Okay, at, in và on. Right. Okay, còn một số cái giới từ nữa để mà mô tả nơi chốn. Okay, ví dụ nè ha, đây. Right, it is here, right. Là bắt đầu này, tôi để đây là đằng trước đúng không? Okay, in front, là say. Đằng trước này in front of, đằng sau behind, behind, gần, near, near, by cũng là gần luôn, tôi để nó xa hơn xíu nha, by, and beside cũng gần luôn, beside, ôn lại này, in front of, behind, near, by, beside, okay. Gần luôn này, next to, nó cũng gần ha, tôi bỏ để bên này nha, next to, okay. Và xa này, far from, okay, ôn lại, where, in front of, say, in front of, huh? Behind, near, by, beside, next to, far from, very good. Xung quanh, around, very good. Dọc theo, along. Ở giữa hai vật này, between, ở giữa hai vật, ở giữa ba vật trở lên, among, very good. Now, around, very good. Between, among, along, very good. Let's say inside, bảo túi ha, inside bên trong, inside and outside, inside, outside. Okay, chừng đó đủ rồi ha. Ôn lại từ đầu. Right, very good. Now, in front of, behind, around, along, near, by, beside, next to, far from, very good. Between, among, around. Okay, that's already good. Now, okay. Bây giờ mình tập trả lời với chữ where. Bạn làm điều gì ở đâu? Okay. Right. Bằng cách hỏi, bạn học tiếng Anh ở đâu? Where do you learn English? Trả lời, I learn English online. Okay. I learn English online. Right, good. Where do you live? Bạn sống ở đâu? Where do you live? I live in Vietnam. I live at 10 Leroy Street. District 1, in District 1, Saigon City, and Vietnam. Okay, that's it. Okay, chúng ta tập rất nhiều câu hỏi với where nhé. Bắt đầu lại nè. Okay, very good. Where do you stay when you travel? Where do you stay when you travel? I usually stay at a hotel when I travel. Very good. Where do you often study? I often study at the library. Where do you sometimes see a monkey? I sometimes see a monkey at the zoo. Good. Where do you always buy a dictionary? I always buy a dictionary at the bookstore. Where do you never eat breakfast? I never eat breakfast at a restaurant. Where do you like to build a house? I like to build a house on Leroy Street. Where do you put down a pen? I put down a pen on a table. Okay. Where do you write a sentence?
I write a sentence on the board. Where do you like to learn English? I like to learn English at school. Where do you go every morning? I go to school every morning. Where do you live? I live in District 1, Ho Chi Minh City. Where do you often read books? I often read books at the zoo. Where do you feed the dogs? I feed the dogs in front of my house. Where do you hit that bad man? I hit him inside the room. Where does the teacher stand? The teacher stands beside his students. Very good. Where do you go camping? I go camping in Cambodia. Where does the driver sit? The driver sits between two beautiful girls. Okay. Beautiful girls. Good. Where does the cashier sleep? She sleeps on the chair. Where does the actress cry? She cries in her house. Where do the police officer catch the robber? They catch the robber on Leroy Street. Where does the barber always eat rice? He always eats rice far from his house. Where does the clerk use this laptop? She uses it outside the office. Where does the cook often go to the market? He often goes to the market near his restaurant. Where does the businessman go fishing? He goes fishing in Vũng Tàu. Where does the cashier count money? She counts money here. Where does she see you? She sees me there. Where does she sometimes go to church? She sometimes goes to church in District 1. Okay, đó là bài học về where. Alright? Okay, that's really good. Thank you so much. Goodbye.